Ngoài ra thì nhìn ở đến 4 giờ chúng ta cũng có thể thấy chúng ta có một cái vùng supply ở đây rất là cứng này. Đó, rất là cứng đúng chưa? Và cái vùng supply này thì mọi người thấy là nó loanh quanh ở trong cái vùng này, hoặc không phá qua được là nó cũng sẽ đâm xuống thôi. Đương nhiên là cái vùng này thì nó khá là lớn, bởi vì đây là vùng H4 nhưng mà nó vẫn bản chất của nó vẫn là vùng supply, và ở đây sẽ là cái vùng mà nó đè giá xuống, được chưa? Thì mình sẽ nghi ngờ là nó cũng sẽ chưa vượt qua được vùng này ngay đâu, và ở đây thì lại có một cái vùng đẩy giá lên. Thực ra khi giá ngày hôm qua về cái vùng này là nó cũng lại đẩy lên, như vậy thì nó bị mắc kẹt trong hai cái vùng này. Đó, mặc dù là cái biên nó khá là lớn, để mà bắt được thì rất khó, nói thật với mọi người luôn. Biên lớn như này thì chúng ta không giao dịch được đâu, chúng ta chỉ sử dụng đó để phân tích thôi. Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh của bản lĩnh official của mình. Giờ hôm nay là ngày thứ năm, ngày 5 tháng 2 năm 2026, và chúng ta lại tiếp tục gặp nhau trong video này. Mình tiếp tục chia sẻ cho mọi người về thị trường forex, chia sẻ cho mọi người trong ngày hôm nay dựa trên góc nhìn cá nhân của mình. Có thể đúng có thể sai, quan trọng nhất là mình sẽ phân tích cho mọi người dựa trên những cái kinh nghiệm và cũng như là những cái mình nhìn thấy được ở trên thị trường này. Mình thì không dám chắc 100% là đúng, mà mình chỉ dám chắc được khoảng tầm từ 60 đến 70 đến 80% thôi. Đó, và mình sẽ sử dụng cái tỷ lệ RR tốt để mình có thể bù đắp lại cái việc phân tích sai của mình. Đó, tại vì ở trong thị trường này thì đảm bảo mọi người là không có ai dám chắc là tỷ lệ thắng của mình qua được 80-90% đâu. Đó, tại vì thị trường này thì dù có phương pháp nào chăng nữa, mà có đánh nhiều thế nào chăng nữa thì rồi cuối cùng cái tỷ lệ nó cũng sẽ quay về 50-50 thôi. Vậy thì chúng ta thắng ở đâu ạ? Chúng ta thắng bằng cách là gì ạ? Sử dụng cái tỷ lệ RR. Đó, chúng ta RR càng tốt thì chúng ta sẽ càng có tỷ lệ thắng cao. Một cái lệnh chúng ta thắng, chúng ta có thể bù đắp được khoảng tầm 4 đến 5 lệnh SL, thì hoàn toàn chúng ta có thể tự tin cái việc là gì ạ? Chúng ta có thể giao dịch được rất nhiều lệnh và chúng ta có tỷ lệ thắng rất là cao. Thắng cao ở đây không phải cái việc chúng ta phân tích chính xác, mà phân tích mà chúng ta sẽ thắng bằng cách kỷ luật vốn, thắng bằng cách là gì ạ? Chúng ta kỷ luật bản thân mình. Đó, chứ không phải cái việc mà chúng ta phân tích đúng càng nhiều thì chúng ta thắng càng cao. Tại vì nếu chúng ta phân tích đúng mà chúng ta không gồm được lời thì nó cũng không đem lại cho chúng ta hiệu quả, đúng không ạ? Rồi thì trong ngày hôm nay mọi người thấy là chúng ta sẽ có tin của đồng USD liên quan đến trợ cấp thất nghiệp này và cơ hội việc làm này. Đó thì tuần này thì mình đọc được một vài cái bài báo, nó cũng nói về là chính quyền Trump tuần này thì sẽ đóng cửa và sẽ không công bố dữ liệu non-farm. Thì mọi người có thể thấy là ngày mai chúng ta cũng không non-farm luôn, chúng ta chỉ có trợ tiền thất nghiệp thôi. Đó, còn ngày hôm nay thì tin tức vẫn đầy đủ. Như vậy tuần này chúng ta lại thấy ra gì ạ? Sẽ lại là một cái tuần mà nhiều cái sự hoài nghi, nhiều cái sự biến động, và chúng ta cần phải hết sức cẩn thận trong thời gian này. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ nhiều phân tích biểu đến luôn. Đầu tiên vẫn là con DXY trước. Đó, bao giờ mình cũng sẽ phân tích con này để chúng ta biết được cái xu hướng của đồng đô la nó đi như nào, và dựa vào đây chúng ta sẽ phân tích được các cặp tiền hay là kể con vàng cũng vậy. Thì con DXY này ngày hôm qua tiếp tục lại là một cái đêm tăng, đúng không? Và test lại cái vùng hỗ trợ trên này. Đó, hiện tại thì chưa có phá qua, khi nào nó phá qua đây thì tính tiếp. Đấy, test lại rồi đúng không ạ? Xém tí nữa. Thì ở đây nếu chúng ta vẽ cái hộp thì nó cũng gần lên được hộp thứ ba. Đó, còn nếu chúng ta sử dụng kháng cự thì nó cũng chạm được cái vùng kháng cự rồi. Nếu mà nó không phá được vùng này thì nó quay đầu đi xuống. Đó, thì ở đây hiện tại là đang có hai nến chạm, cái vùng kháng cự này chưa phá thì mình vẫn sẽ ưu tiên cho cái việc là DXY sẽ giảm trong ngày hôm nay. Trường hợp nếu mà nó có phá qua, ví dụ như đây đi sóng 1, 2, 3, 4 và 5 đi, thì có thể nó sẽ lên được cạnh hộp trên này để đủ nốt, rồi sau đó nó sẽ quay đầu đi xuống để nó giảm tiếp. Đó, như vậy thì DXY mình sẽ thiên hướng trong ngày hôm nay ra diện thiên về giảm nhiều hơn. Nếu trong trường hợp nó phá qua vùng kháng cự này thì phiên Á sẽ tăng, còn nếu trong trường hợp không phá qua được thì nó cũng có thể giảm luôn từ phiên Á. Đó, mình sẽ ưu tiên cho việc là DXY giảm nhá. Như vậy các cặp tiền có đuôi U đằng sau sẽ ưu tiên cho tăng, và các cặp tiền có đuôi U đằng trước thì sẽ ưu tiên cho nó giảm, được chưa? Ở đây thì mình nghĩ là khả năng cao nó sẽ cố gắng đục qua được cái vùng kháng cự này. Nếu mà đục qua được như vậy thì chắc là lên được cái vùng kháng cự trên này đấy, sau đó bắt đầu từ đây đi xuống, được chưa? Đó, thì nếu trường hợp như thế thì sáng nay phiên Á nó sẽ tăng lên, và đến phiên Âu Mỹ thì lại đạp xuống. Đó, tại vì đồng đô la vẫn đang yếu mà, nên mình nghĩ nó sẽ không lên được quá nhiều đâu. Đó, thì mọi người tham khảo bảng về DXY nhá. Rồi mình sẽ phân tích sâu hơn ở con vàng và dành thời gian nhiều con vàng này hơn. Đầu tiên vẫn nhìn ở nến D trước đi. Mọi người có thể thấy là nến D ngày hôm qua nó đóng một cái pin 3, chứng tỏ là gì ạ? Lên đến cái vùng 5k này là cái vùng tranh chấp rất là mạnh mẽ.
đúng không ạ? Mọi người thấy lên 5k một cái nó cố nó đẩy lên được 5k, gần 5k1 thì bị đạp xuống, và đạp xuống tận 4k8 50, về gần đến 4k8 tròn thì nó lại bật ngược trở lại. Tức là ở đây đang xảy ra một cái vùng tranh chấp rất là mạnh mẽ, và đây sẽ là cái vùng quyết định xem là xu hướng của con vàng này sẽ đi tiếp hay là giảm tiếp. Đó thì mọi người sẽ cần phải rất lưu ý cái vùng tranh chấp này, và nó sẽ quét lên cái xuống rất là nhiều, chứ nó không đơn giản như cái việc là nó sẽ đi một mạch ở chỗ này đâu. Đó, mọi người có thể thấy nhìn qua ở đây 4 giờ này, đó đẩy lên thì ngày hôm qua khi mà nếu nó đẩy lên ấy thì giá nó cũng đã chạy bắt đầu càng ngày càng chậm lại, và khi đạp xuống nó cũng đạp một cái rất là mạnh. Đó thì mọi người có thể thấy thể hiện được cái việc là gì ạ, seller họ thủ ở đây rất nhiều, mốc 5k tròn mà. Đó, SL thì cũng sẽ chắc là 5k1 thôi, nhưng thực ra ngày hôm qua chưa chạm được cái mốc đó. Ngoài ra thì nhìn ở đến 4 giờ chúng ta cũng có thể thấy chúng ta có một cái vùng supply ở đây rất là cứng này. Đó, rất là cứng đúng chưa? Và cái vùng supply này thì mọi người thấy là nó lanh quanh ở trong cái vùng này, hoặc không phá qua được là nó cũng sẽ đâm xuống thôi. Đương nhiên là cái vùng này thì nó khá là lớn, bởi vì đây là vùng H4 nhưng mà nó vẫn bản chất của nó vẫn là vùng supply, và ở đây sẽ là cái vùng mà nó đè giá xuống, được chưa? Thì mình sẽ nghi ngờ là nó cũng sẽ chưa vượt qua được vùng này ngay đâu, và ở đây thì lại có một cái vùng đẩy giá lên. Thực ra khi giá ngày hôm qua về cái vùng này là nó cũng lại đẩy lên, như vậy thì nó bị mắc kẹt trong hai cái vùng này. Đó, mặc dù là cái biên nó khá là lớn, để bắt được thì rất khó, nói thật với mọi người luôn. Biên lớn như này thì ta không giao dịch được đâu, chúng ta chỉ sử dụng đó để phân tích thôi. Rồi, thế thì ngày hôm nay thì với vàng sẽ đi như nào? Đầu tiên nếu mà nhìn theo DXY ấy, thì nó sẽ ưu tiên cho xuống, đúng không ạ? Vậy vàng nó sẽ ưu tiên cho tăng. Tuy nhiên thì theo góc nhìn cá nhân của mình ấy, thì mình nghĩ là cái việc mà thị trường nó tăng như vậy nó không đúng với sóng lắm. Đấy, theo góc nhìn của mình thôi. Tại vì thường một con sóng 4 thì nó phải đủ một nhịp ABC, nhưng ở đây mọi người thấy nó chỉ đủ một cái nhịp 1 2 4 5 thôi, nó chỉ đủ một nhịp A, thì khá là khó để có thể là gì ạ, tạo ra một con ABC chỗ này. Thế nên theo mình ý, thì nó sẽ đi như sau. Chỗ này sẽ là con A này, con B này, và sẽ xuống con C nữa. Đó, nếu mà đi đúng như vậy thì nó phải đi như vậy, như thế này thì nó mới hợp lý. Tuy nhiên thì kịch bản này nó sẽ khá là ít xảy ra, bởi vì nếu như vậy thì vàng sẽ còn sập khá là sâu. Đó, ví dụ như vàng vật chất vừa rồi nó về được 160 mấy, đúng không ạ? Mà nếu trong trường hợp vàng sập ở đây thì vàng nó phải về được khoảng 130 mấy, thì mình nghi là chắc là khó để có thể về được cái giá đó. Thế nên là mình sẽ, cái kịch bản này mình sẽ chỉ để khoảng tầm 20% xảy ra thôi. Mà kịch bản thứ hai nó sẽ xảy ra như thế này này. Đó là gì? Đó là ngày hôm nay vàng nó sẽ bật lên. Đó, đây là 1 2 3 4 và 5. Sau đó đến cái vùng này chạm về và tạo ra một con A, B và C. Đó, sau đó bắt đầu từ đây bay lên. Đó, thì theo mình, góc nhìn của mình thì đi theo kịch bản như vậy nó sẽ hợp lý hơn, tức là nó sẽ phù hợp với cả thực tế. Đó, chứ còn nếu mà giảm sâu quá thì mình nghĩ là không phù hợp thực tế đâu, tại vì khi mà nó giảm như vậy thì đến vùng giá này các chính phủ, các quỹ nó cũng đã gom rồi, thì khó để cho vàng sập sâu lắm. Đó, thế nên là vùng này mình vẫn thiên về ngày hôm nay vàng sẽ sell nhé. Đó, tại vì có thể là DXY nó sẽ hồi phục lên thêm nhịp nữa đấy. Đó, thì nếu mà để canh sell được thì mọi người sẽ canh cho mình lên cái vùng, nếu mà lên được nhá 514x, đó thì chúng ta sẽ canh sell ở đây. Còn nếu trường hợp nó giảm luôn ấy, nếu trường hợp nó giảm luôn nhé thì nó lại thành khá là khó. Bởi vì sao? Bởi vì thế chỗ này nó sẽ thành nó sẽ thành ABC, mà ABC nó phải giảm sâu, thì con này giảm sẽ là 1 2 3 4 5, sóng giảm đi xuống. Đó, thế nên là con này nếu trong trường hợp mà đi đúng sóng mà không giảm ấy thì chỗ này phải lên luôn, chứ không được giảm quá mạnh. Đương nhiên là sóng 1 thì nó không quá là quy định về sóng đẩy, mà nó có thể sóng chéo được, tức là tối đa con vàng này có thể giảm về đến cái đáy này là 46 ở đây. Phá qua đáy này thì bắt đầu xác nhận là giảm tiếp này. Đó, còn nếu chưa phá qua thì chỗ này vẫn có thể bình thường, nó cũng có thể bật lên được. Đó, tuy nhiên thì đi như vậy thì sóng nó hơi dị, nhưng mà mình vẫn bán với cái trường hợp là nó sẽ đi như này. Đó, xong rồi về đây bật lên là đẹp. Đó, thì mình kỳ vọng kịch bản như thế. Thì ngày hôm nay mình sẽ ưu tiên cho cái việc là gì ạ? Đó, ưu tiên cho việc là canh buy trước. Canh buy ở đâu ạ? Chúng ta sẽ canh buy ở tại cái vùng kháng cự mà ngày hôm qua đây này, nó chưa phá này. Đó, thì chúng ta sẽ canh buy đúng cái vùng kháng cự luôn. Nếu mà nó phá vùng kháng cự này, như H1 đâm xuyên qua luôn, đóng cửa qua, thì mình bỏ, không canh buy nữa, mà mình sẽ chuyển hướng canh sell. Sell như thế nào?
chúng ta sẽ lại đợi hồi xuống cánh sell xuống thôi, hồi lại thôi. Ví dụ phá qua đây đúng không ạ, hồi lại test lại cái vùng này thì sell xuống, lấp gác cái vùng này thì chúng ta lại ưu tiên buy lên, được chưa? Đấy, nếu trường hợp nó phá qua nhá, còn nếu trường hợp đóng H1 mà không quá phá qua đây thì cứ vùng hỗ trợ này chúng ta buy lên thôi, tại vì đây là vùng hỗ trợ cứng mà. Buyer đang thủ ở đây thì chúng ta cứ chặn vùng này chúng ta đánh, tại vì chính quyền Mỹ đang đóng cửa thì mình nghĩ là chưa chắc vàng đi nhanh ở đâu, nó lại đi sideways ấy, tích lũy xong đến cuối tuần, đến thứ bảy nhật thị trường nó không chạy, bắt đầu nó mới bùng. Đó thì như vậy là sẽ rất là khó, nên là mình cứ bám vào phân tích kỹ thuật trước đã, còn tâm lý chúng ta tính sau. Dạ. Đó thì kịch bản của vàng như vậy, một là sell tại cái vùng trên này, đó, hai là canh buy tại đây, và ba là phá qua thì lại canh hồi lên rồi sell xuống. Dạ, còn tại cái vùng này thì mình sẽ không đánh gì cả nhá. Đó, kịch bản của mình như vậy. Và SL tầm này thì mọi người nhớ là SL ít nhất cũng phải tầm 20 giá, đây đủ chắc chắn rồi, bởi vì nó chạy mạch như vậy thì cũng phải đi cả 100 giá 200 giá, thì SL 20 giá là chuyện bình thường, đúng không ạ? Chúng ta sẽ cần phải giảm volume đi, đánh tài khoản sen để chúng ta đảm bảo cái việc quản lý vốn nhá. Rồi, đó là con vàng. Sau đó Bitcoin. Rồi Bitcoin thì sập khá là mạnh, đúng không ạ? Đó thì cái việc mà nó sập như vậy thì cũng không có vấn đề gì cả, tại vì đấy là bản chất của nó, đây là chu kỳ giảm mà, đúng không ạ? Thì về đến vùng 70 rồi, loanh quanh cái vùng này thì nó cũng sẽ đẩy giá lên thôi, mặc kệ nó chạy đâu thì nó chạy, tóm lại là rồi nó phải lên. Đấy, thực tế trong thời gian gần đây thì Bitcoin nó giảm là chuyện đúng thôi, bởi vì nó là hết chu kỳ rồi thì nó phải xả, và khi nó xả như vậy thì giá nó phải đạp xuống thôi, không có gì mà mình phải thắc mắc cả. Đó thì loanh quanh vùng 7x này là chúng ta có thể mua được, mọi người cứ bỏ ra cho mình 100 đô mua mỗi tuần, mình đảm bảo mọi người luôn, để đó khoảng tầm 1-2 năm nữa thì mọi người sẽ có thành quả. Chứ còn nếu mà chúng ta nhìn không thôi ấy, mà sợ không dám mua thì nói thật với mọi người là sẽ không bao giờ có một cái gì hết, bởi vì thị trường này luôn chỉ dành cho những cái người nào mà biết sợ khi mà thị trường FOMO, và chúng ta sẽ tham lam khi mà thị trường đang sợ hãi. Đó, ai cũng vậy, trong đầu tư nó luôn là như vậy. Và khi chiến tranh, khi những cái biến động, khi có những cái sự kiện mà nó ảnh hưởng đến nền kinh tế thì đó là cơ hội, chứ không phải đó là thách thức. Đương nhiên nó cũng là thách thức của nền kinh tế, nhưng nếu những nền kinh tế lớn nhất mà nó không trụ được thì chắc chắn là những nền kinh tế nhỏ không bao giờ trụ hết. Bitcoin là coi số 1 của thị trường crypto, mà nó gãy thì nói thật với mọi người là chẳng có con đồng coin nào lên được, nó gãy hết. Thế thì lúc đó thì mình không phải sợ, bởi vì thực ra không phải mỗi mình chết, mình thua cũng ít tiền thôi, nhưng mà thế giới các ngân hàng ấy nó chết, thậm chí là phá sản luôn, thì đấy là cái điều mà gọi là thiên nga đen rồi, mình không mong muốn cái điều đấy xảy ra, đúng không ạ? Và cũng khó xảy ra lắm, nên là chúng ta cứ bám con này, chúng ta ôm Bitcoin. Đó, vàng có thì ôm vàng, thì mình đảm bảo mọi người để một vài năm nữa không bao giờ thua được những cặp như này. Chợ. Rồi thì đó là bài phân tích của mình trong video ngày hôm nay. Đó, trong quá trình mình phân tích cần hỗ trợ điều gì mọi người inbox tiếp cho mình. Anh chị nào mà cần cứu gỡ tài khoản thì cũng inbox riêng cho mình sẽ hỗ trợ mọi người nhé. Và có vấn đề gì hay cần học kiến thức, hay cần mình hỗ trợ về kiến thức hay phương pháp thì cũng inbox riêng cho mình sẽ hỗ trợ mọi người tất cả những cái gì mà mình có thể, free hết cho mọi người luôn. Mình cũng chả lấy cái gì cả, chỉ mong là mọi người có kiến thức để giao dịch kiếm được tiền trường này thôi. Còn nếu mọi người yêu quý mình thì mở tài khoản dưới sàn XM hoặc sàn Xnet ủng hộ mình, link đăng ký mình đã để dưới phần mô tả rồi, mỗi thế thôi, và mình không lấy cái gì cả. Đó, hỗ trợ mọi người là cái trách nhiệm cũng như là cái niềm đam mê của mình. Làm video này cũng thế, mình chẳng đồng nào cả, mình vẫn sẽ cố gắng làm video đều đặn để hỗ trợ mọi người nhé. Rồi video của mình xin dừng lại ở đây, và xin tất cả mọi người một ngày mới chúng ta giao dịch thành công và đạt được nhiều lợi nhuận ở thị trường forex này nhé. Xin chào mọi người, hẹn mọi người video lần sau.